Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Tokyo VM Media Team. Vài năm trước, Duozer đã mang đến cho chúng ta một làn gió mới lạ với những cỗ máy hình khối lập phương cực kỳ thú vị. Và sản phẩm ngày hôm nay mình muốn giới thiệu đến với các bạn cũng có hình khối luôn, thế nhưng lại đến từ một toy line khác. Đó chính là Big Box đến từ hãng 52 Toys. Nói sơ qua về Big Box thì đây là một dòng sản phẩm đồ chơi lắp ráp biến hình của hãng 52 Toys, một hãng sản xuất đồ chơi đến từ Trung Quốc. Cho đến nay, Big Box trông giống như một vườn thú đầy màu sắc và đa dạng chủng loại, từ tê giác, tinh tinh đến khủng long. Đặc trưng của toy line này là sự kết hợp độc đáo giữa ba yếu tố: robot biến hình, động vật và khối lập phương. Hôm nay, nhóm sẽ giới thiệu đến với các bạn 5 mẫu: Mama, Delta, George, Ice Cube và Eco Blaster. Lướt qua vào vòng hộp, mỗi hộp đều được thiết kế vô cùng đẹp mắt, với hình ảnh của sản phẩm theo phong cách giải phẫu cơ khí trông cực kỳ ngầu và lôi cuốn. Bên cạnh đó, chúng ta còn có thể nhìn thấy sản phẩm bên trong ở dạng cúp, trừ Eco Blaster. Mở hộp ra, chúng ta sẽ thấy sản phẩm và một hộp chứa. Hộp này có thể kết hợp với các hộp khác để tạo thành một nhà kho lớn dùng để bảo quản cũng như tránh bị thất lạc. Mỗi sản phẩm đều có cách lắp ráp hoàn toàn khác nhau, có khó, có dễ. Nếu như không đọc kỹ hướng dẫn thì tiêu luôn. Về dạng khối cũng không có gì quá đặc sắc, cho nên mình sẽ chuyển qua dạng thú luôn nhé. Chúng ta sẽ đến với mẫu đầu tiên là BB04 FD Mama BB FD, một chú voi va mút rất chi là ngầu. Đây là mẫu được sơn lại từ Mama Original với màu sắc chủ đạo là đỏ đô, thêm vào các chi tiết màu bạc và đen như ở ngà và tai. Ngoài ra còn có các đề ca như Firefighter, ống van và rìu cứu hỏa. Mama mang phong cách lính cứu hỏa với tông màu đặc trưng, cùng với đó là chiếc vòi cực khỏe có thể sử dụng như một chiếc vòi rồng và hai cái ngà lớn có thể hút độ mọi vật cản để giải cứu nạn nhân. Sản phẩm cũng có biên độ cử động khá, đầu có thể nhìn lên hoặc xuống. Vòi và ngà cũng có thể di chuyển một ít. Tứ chi của sản phẩm có thể di chuyển về trước, sau khá mượt mà. Thậm chí còn có thể gặp được. Tiếp theo là BB05 Delta Original, một chú tam giác long dễ thương. Màu sắc chủ đạo của sản phẩm là xanh biển và trắng, với chiếc sừng màu vàng. Bên cạnh đó là các đề can D47 và biển cảnh báo. Về biến độ khớp, đầu của sản phẩm có thể gập lên, gập xuống. Miệng có thể mở ra và đóng lại được, càng khiến sản phẩm trông dễ thương hơn. Tương tự như mẫu trước đó, tứ chi của sản phẩm đều có thể di chuyển trước sau mượt mà. Bên cạnh đó, chúng ta còn có thể đưa chiếc đuôi tí hon này lên xuống được. Kế đến là mẫu BB03 BG Jojo, một chú tinh tinh. Jojo là mẫu được custom lại từ mẫu Jojo Original, mang đậm phong cách của những thùng máy PC cổ điển với màu sắc chủ đạo là xám và xám tro. Phần hộp được thiết kế khác với các mẫu khác, nhìn như một thùng màn hình với một câu lệnh và nút play, next, previous và thanh lens. Không dừng lại đó, chúng ta còn có thêm cả bàn phím, chuột và cả một chiếc kính khá chất, rất dễ liên tưởng đến kính của Watch trắng nhỉ. Sản phẩm cũng bám sát theo concept với các chi tiết đặc trưng của ngôn ngữ lập trình như số 0, 1, debug hoặc chữ hello world trên mỗi nắm tay của sản phẩm. Về biến độ khớp, tương tự như các mẫu trước đó, sản phẩm có thể xoay đầu, đưa tay lên, xuống, xoay gập được. Phần chân có phần hạn chế. Theo mình, đây là một điểm khá hợp lý, vì trong tự nhiên, tinh tinh đa phần chỉ sử dụng sức mạnh của phần tay mà thôi. Tiếp theo là mẫu mình yêu thích nhất, Big Box BB08 Ice Cube Original, những chú chim cánh cụt nhỏ nhắn, dễ thương. Sản phẩm được cấu thành từ 4 chú chim cánh cụt, có thể tách ra hoặc gắn chùm lại nhờ các nam châm ẩn bên trong. Các chú chim này được đánh số từ 1 tới 4 và các biểu tượng cơ, rô, chuồng, bích. Ngoài ra, chúng ta còn có thêm một chiếc mào dành cho chim đầu đàn. Nhưng thực tế, chúng ta có thể gắn chiếc mào này cho bất kỳ mẫu nào tùy thích. Màu sắc chủ đạo của sản phẩm là đen và trắng, giống hệt như màu sắc của chim cánh cụt ngoài đời thật. Biên độ khớp của sản phẩm khá giới hạn so với các mẫu trước đó. Điểm độc đáo của sản phẩm chủ yếu nằm ở đôi mắt.
Chúng ta có thể thay đổi các biểu cảm mắt khác nhau bằng cách giở đầu lên, xoay bánh răng ở ngay cằm là xong. Chúng ta có các biểu cảm mắt khác nhau, từ mở to tròn, vui vẻ đến ngái ngủ, khá là dễ thương đúng không nào? Cuối cùng là mẫu Beachbox BB09 Eco Blaster Original, một chú vẹt sặc sỡ. Eco Blaster được trau chuốt khá kỹ lưỡng, màu sắc rực rỡ kết hợp với các chi tiết nét khắc cơ khí rất bắt mắt. Với màu sắc chủ đạo là đỏ và xanh dương, thêm vào đó là các chi tiết màu vàng như mỏ và lông vũ, khiến cho chú vẹt này của chúng ta càng nổi bật hơn so với các mẫu khác. Về biên độ cử động, sản phẩm cũng tương tự như các mẫu trước đó, điểm nhấn chủ yếu nằm ở đôi cánh. Chúng ta có thể thoải mái thực hiện gập duỗi, xoay cánh, ngoài ra, mẫu này hoàn toàn không kèm theo hộp chứa. Tuy nhiên, chúng ta có một bát giống như một cành cây để cho chú vẹt này đậu lên như ngoài đời thực. Tổng quan lại, Toylight Beachbox đã mang lại cho chúng ta nhiều trải nghiệm mới mẻ và thú vị. Màu sắc và phong dáng độc đáo, bắt mắt, cách lắp ráp khá phức tạp nhưng cũng rất vui, vừa giúp xả stress lại còn có thể trưng ở góc làm việc vô cùng gọn nhẹ. Nếu các bạn đã trót cảm nắng với các khối lập phương của Duozer thì các sản phẩm lần này sẽ không hề làm bạn thất vọng đâu. Ngoài ra, mình cũng chia sẻ quan điểm cá nhân về luồng ý kiến cho rằng tại sao đế Duozer không được thiết kế với cách lắp ráp cầu kỳ hơn, form dáng đẹp hơn giống như Beachbox vậy. Thì mình xin nhấn mạnh rằng đối tượng khách hàng của hai Toylight cách nhau rất xa. Beachbox dành cho đối tượng 15 tuổi trở lên, trong khi đó đế Duozer nói chung hay đế Santa nói riêng dành cho lứa tuổi 3+. Chưa kể đến các yếu tố khác về phong cách. Ngay cả người trưởng thành như mình đây, khi lắp ráp Beachbox còn gặp rắc rối, thì liệu trẻ em sẽ như thế nào? Thiết nghĩ chúng ta nên có cái nhìn đa chiều hơn, thay vì chỉ ngồi chê bai, dè biểu một thứ gì đó vô tội vạ, vớ vẩn và tốn thời gian. Và đó là tất cả những gì mình muốn giới thiệu với các bạn ở sản phẩm lần này. Các bạn yêu thích mẫu Beachbox nào nhất? Hãy comment chia sẻ nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.